Chào đến người chị. Rồi, mang đi. Ngon không? Bỏ cho Kaki ăn dễ nhé. Quên đi thì không có trước gì. Hẳn quá. Sơ à?
dài thôi, bỏ đi thôi ra kìa. Cái sơ của xoài đấy, dài. Xong chưa để chị lau tay lau chân nào. Như nào? Sạch nhá. Đó, thấy chưa? Đấy. Giống như sạch sẽ là càng nhiều chút người này. Đúng không? Xinh xinh của ai đây? Làm à? Cành à? Cắt cho sạch sẽ rồi mỗi lần Kaki ra vườn chơi rồi đất cũng không bám vào đây được nhé. Phải không? Rồi chân chị cắt xong rồi, giờ chị cắt đánh tay thôi. Chị cắt xong móng chân rồi. Đất không? Nhiều đất quá. Đây, bên đây nữa nào. Đúng. Xong móng tay móng chân đẹp trai rồi còn gì nữa. Ngồi đợi chờ. Uống nước đi. Uống nước rồi tắt nước nha. Rồi. Đẹp chưa? Chân đẹp đâu. Rồi, chị cắt sạch rồi mà. Chơi xong rồi em cứ chơi đi, chơi thoải mái ra xong đến trưa chị rửa tay rửa chân. Vẫn là nghi ngờ là chị cắt chưa sạch hả? Thi thoảng lại phải giới là xem à. Đến nhà đi, đến nhà chơi thì ra vườn để 2 năm sau để trưa vào nấu canh nào. Lên nào. Chẹo.
tí này chị hầm một nồi đậu đen là chị em ta ăn nhá. Đấy, cả kia ăn đi. Đây, chị ngắt rồi này. Hôm nay chơi đi, chị đi rửa rau nhá. Chị đi rửa rau để sở nấu cơm, nấu đậu nào. Nấu nước đậu uống nào, uống nào. Rồi ngồi xuống đi. Rồi em hôm nay chơi. Trước mình trồng đã bén như thế này đấy mọi người ạ. Thôi, cẩn thận gãy rau của chị bây giờ. Đứng đây, chân đây. Chân đây rồi. Nha, nhấp nhô gãy rau của chị này. Còn là đưa cái lao ra luôn. Xin đi. Em xin nào. Xin nào, đi đây. Wow, rồi nó chạy. Út nè. Mình bảo ăn mãi, không phải ăn trúc.